Rồi, bây giờ mình sẽ trích xuất thông tin EODAP. Thì đầu tiên các bạn vô cái website eodappadministrator.com, các bạn tải cái bộ phần mềm này về. Các bạn tải về ha. Bấm vô đây các bạn tải về nha. Rồi thì sau khi tải về thì mình copy nó, mình bỏ lên cái máy Win 10 của mình để mình test thử thôi. Bạn copy các bạn bỏ lên đây nha. Con này như đang nhập trên domain thì nó không cho mình copy bỏ vào, mình đang nhập vô cái máy thường của mình thôi, đang nhập vô cái máy local để chép lên nha. Tại mình đang nhập vô domain thì đang nhập vô local thì mình nhập user local thôi. Nhập user local nha. Rồi, chép mềm này bỏ lên. Tải xong thì các bạn chép mềm này bỏ lên thôi. Đứng cho Windows tải luôn hả? Cái đó mình tải bên ngoài thì mình chép vô rồi. Copy. Rồi, dán vô ha. Rồi sau đó mình cài mềm này lên thôi. Rồi máy này thì mình đến test thôi. Rồi. Chờ trình nó cài vào thôi. Rồi thì sau khi cài xong mình mở mềm này lên để mình trích xuất thông tin EODAP. Rồi mình profile name mình đặt rồi cái con host của mình đây thì hồi nãy mình IP con host này là IP của con DC ha. 5,5 triệu, 6,5 triệu, 6 triệu mắc binh. Mình kiểm tra lại IP của con DC của mình là nhiêu. IP mình đây là 192.157.130. Đây nhập IP con này vô 2.168.157.130. Rồi cái bọt mình đây là 389 ha. Rồi tới đây thì sau khi mình lookup được cái server rồi thì mình chọn server mình đây ha. Rồi mình bấm net phải không? Rồi thì chỗ này thì mình chọn login vô bên trong AD phải không? Bấm net đây ha. Rồi finish. Đây nó báo là sai thông tin đăng nhập hả? Con này đang local phải không? Mình phải log vô domain mới được nha. Con này như mình đang log vô local nè. Cái con này mình phải log vô user tèo là cái user của domain đó. Còn nãy mình đang log vô cái user của cái máy tính thì nó không có tham gia vô domain, do đó là nó báo mình xác thực không được ha.
Rồi chỗ này phải đăng nhập vô user domain nữa nha. Rồi thì sau khi mình đăng nhập user domain thì mình mở lại mềm này lại nha, mình cấu hình lại. Rồi chỗ này mình new nha, mình bấm new lại. Profile này ví dụ mình đặt một cái tên profile đi, enumeration kêu đã. Rồi đây là IP của con DC của mình. Bọt thì bọt 3389 nha, bấm lookup server rồi chọn cái địa chỉ của con DC mình. Rồi chỗ này mình nét qua. Rồi chỗ này thì mình chọn thử cái current logon user nha, dùng cái user mới thì vừa đăng nhập vô AD đó để mình kết nối vô. Rồi finish. Rồi nó đã tập được rồi ha, tại do nãy mình sao mình chưa đăng nhập vô domain thì nó không hiểu ha. Rồi vậy là ở đây mình sẽ xem một số thông tin về AD. Thì ở đây mình có những cái CN phải không? Trên DC thì CN đó là gì? Đó là common name đúng không? Thì mình có rất là nhiều cái common name đây, common name về switch nè. Rồi cái này mình khảo sát nha, ví dụ common name về size nè phải không? Trên DC mình nhớ mình có tạo size phải không? Mặc định trên con DC thì khi mình tạo ra một cái size thì cái size đó mặc định default đó là gì? Đó là default first size name đúng không? Rồi mình có một cái DC tên là DOM1 nè. Rồi trong DOM1 mình có một cái CN là computer phải không? Thì trong đây là mình có hai con đang cho new domain đúng không? Một con máy chạm với một con là FTP server mà hôm trước mình cho new domain. Rồi domain controller của mình ở đây mình có OU không? Trong OU mình có một cái CN là DC1. Đó, nó sẽ thấy hết tất cả những cái CN và những cái U mình đã thiết kế bên trong cái con DC của mình, con AD của mình ha. Mình thấy toàn bộ thông tin này đúng chưa? Rồi mình có site tên gì phải không? Rồi trong cái site này có server gì? Mình có con server 1 đúng không? Đó thì đây là toàn bộ thông tin, tất cả các thuộc tính của những cái CN này, những cái common name mà lúc mình cài cái Windows Server đó vào thì mình sẽ thấy hết toàn bộ những cái object của nó. Khi mình vô DC mình tạo một object nào đó thì nó sẽ lưu trữ vào bên trong cái schema data, và đây là cái cấu trúc của schema data. Và cái trích xuất LDAP này đó là nó sẽ cho mình xem thông tin về cái schema data của thằng con DC mà nãy mình kết nối vào nó ha. Rồi đó thì tới đây thì các bạn dùng lại kiến thức của môn Windows Server để các bạn đọc những cái object này phải không? Đọc những object này có thể là nó sẽ hữu ích trong cái việc mình muốn tìm kiếm thông tin về những cái đối tượng bên trong cái AD của mình phải không? Bây giờ mình xem thử coi cái thông tin nào. Dù đây là distinguished name là cái tên phân biệt đúng không? Trong cái size của mình thì có một cái CN là size, một CN là configuration ha. Rồi DC mình là DOM1, DC mình là local chỗ này. Thì trong đây thì chắc là dễ nhất là cái mà mình dễ đọc nhất chắc là cái DC DOM1 phải không? Cái này là cái mình dễ đọc nhất đúng không? Trong domain controller của mình có một cái CN là DC1. Rồi. Và trong cái computer của mình thì có hai cái máy đã cho vào domain đúng không? Đây là hai cái máy tính mình đã cho vào domain ha. Rồi trong user thì mình sẽ có những cái user nào chỗ này. Đó, vừa nãy mình có user tèo thì CN là user tèo phải không? Còn đây là user admin. Còn đây là tất cả các thuộc tính schema data, các thuộc tính mà mình khi mình tạo ra một user thì nó sẽ lưu vào bên trong schema data của AD. Bây giờ mình sẽ thấy hết toàn bộ thông tin này của nó. Rồi, đó thì các bạn đã trích xuất được thông tin về giao thức, tức là mình dùng giao thức LDAP này để mình trích xuất thông tin của con DC của mình.